Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ mở hộp một con máy bay điều khiển từ xa 2 kênh cho mọi người nha. Con này thì giá cũng khá ổn, thấy khá hợp lý cho những bạn nào đang muốn tiếp cận với những cái dòng máy bay cánh bằng. Rồi, đầu tiên mọi người sẽ có một cái miếng sách hướng dẫn sử dụng này đâu ngoài bìa ở đây này. Thì đây là con máy bay điều khiển từ xa, mình mua giá là khoảng 370 thôi. Máy bay trông rất là mini, nhỏ, gọn. Bọc phụ kiện thì mọi người sẽ có đó thêm mới là một cái càng đáp nha. Rồi phía sau này thì mọi người sẽ có là 2 cái động cơ này. Pin thì được đặt ở phía trong này. Con này nó có một cục pin với dung lượng là 150 mAh. Ôi, nhanh lắm nha mọi người. Con này nó chỉ có 2 kênh thôi. TXRX này nó có bán rời mọi người, hình như là chỉ 150 thôi. Nếu các bạn muốn mua thì chỉ cần liên kết nha. Còn bây giờ thì mình ra ngoài kia về test thử cho mọi người nha. Con này thì nhìn cũng khá là ưng ấy.
Oh my god. Đỉnh cao vậy.